Hứa Khải nói, Đàm Tùng Vận là người khiến trái tim anh rung động ngay từ cái nhìn đầu tiên, làm sao anh có thể không xúc động khi gặp lại, có những cảm xúc đến rất nhanh, nhanh đến mức chính người trong cuộc cũng không kịp lý giải, không kịp gọi tên, chỉ biết rằng trong một khoảnh khắc rất ngắn, trái tim đã rung lên theo một cách khác thường. Và câu nói của Hứa Khải, Đàm Tùng Vận là người khiến trái tim tôi rung động ngay từ cái nhìn đầu tiên, làm sao tôi có thể không xúc động khi gặp lại, chính là một lời thừa nhận cho thứ cảm xúc tưởng chừng thoáng qua nhưng lại ở lại rất lâu ấy. Khoảnh khắc, cái nhìn đầu tiên, luôn là một điều gì đó rất khó nắm bắt, bởi vì nó không phải là sự hiểu rõ, cũng không phải là sự gắn bó, mà chỉ là một tia cảm xúc rất nhanh, rất nhẹ, nhưng đủ để lại dấu ấn. Và đối với Hứa Khải, tia cảm xúc ấy dường như đã không biến mất theo thời gian, mà âm thầm tồn tại, chờ đến một ngày được gọi tên. Người ta thường nghĩ rằng những rung động đầu tiên chỉ là nhất thời, là cảm xúc dễ đến cũng dễ đi, nhưng có những rung động, nếu gặp đúng người, đúng thời điểm, lại trở thành điểm khởi đầu cho một điều gì đó sâu sắc hơn. Và chính vì vậy, khi gặp lại Đàm Tùng Vận, cảm xúc của anh không còn là một ký ức xa xôi, mà trở thành một hiện tại rõ ràng, sống động, khiến anh không thể giữ được sự bình tĩnh như thường ngày. Có thể lần đầu gặp, họ chỉ là hai người xa lạ, đứng trong cùng một không gian, trao cho nhau một ánh nhìn ngắn ngủi, nhưng chính ánh nhìn ấy đã vô tình để lại một dấu vết mà dù không được nhắc đến, vẫn âm thầm tồn tại. Và khi thời gian trôi qua, khi họ có cơ hội gặp lại, dấu vết đó không những không mờ đi, mà còn trở nên rõ ràng hơn, như thể mọi thứ đã được chuẩn bị từ trước để khoảnh khắc này xảy ra. Khi Hứa Khải nói rằng anh không thể không xúc động, đó không chỉ là một cách diễn đạt mà là một sự thật rất tự nhiên, bởi vì có những cảm xúc không thể kiểm soát, không thể kìm nén, chúng xuất hiện đúng lúc, đúng chỗ, và khiến con người phải đối diện với chính mình, phải thừa nhận rằng mình đã bị ảnh hưởng nhiều hơn những gì mình từng nghĩ. Còn với Đàm Tùng Vận, việc trở thành người khiến trái tim rung động ngay từ cái nhìn đầu tiên không chỉ là một điều đặc biệt, mà còn là một trách nhiệm vô hình, bởi vì khi một người mang lại cảm xúc mạnh mẽ như vậy cho người khác, họ cũng trở thành một phần trong câu chuyện của người đó, dù họ có nhận ra hay không. Khoảnh khắc gặp lại thường mang một ý nghĩa rất khác so với lần đầu gặp, bởi vì nó không còn là sự bất ngờ hoàn toàn, mà là sự kết nối giữa quá khứ và hiện tại, giữa những gì đã từng xảy ra và những gì đang diễn ra, và chính trong sự kết nối đó, cảm xúc thường trở nên mạnh mẽ hơn, rõ ràng hơn, không còn mơ hồ như trước. Có thể họ không nói quá nhiều, có thể chỉ là một cái nhìn, một nụ cười, nhưng những điều đó đã đủ để truyền tải rất nhiều, bởi vì khi hai người đã từng có một khoảnh khắc đầu tiên đáng nhớ, thì mọi lần gặp lại sau đó đều mang theo một ý nghĩa đặc biệt, một ý nghĩa mà không cần phải giải thích vẫn có thể cảm nhận được. Người ta thường nói rằng thời gian có thể làm mờ đi mọi thứ, nhưng trong trường hợp này, thời gian dường như chỉ làm cho cảm xúc trở nên rõ ràng hơn, bởi vì nó đã có đủ thời gian để lắng lại, để được nhìn nhận một cách chân thật hơn, và khi cuối cùng được nói ra, nó không còn là một cảm xúc bộc phát mà là một sự thừa nhận đã được suy nghĩ rất kỹ. Và chính điều đó đã khiến câu nói của Hứa Khải trở nên đặc biệt, không phải vì nó quá lãng mạn mà vì nó rất thật, rất gần với cách mà cảm xúc thực sự vận hành, đến bất ngờ, ở lại âm thầm, và một ngày nào đó được nói ra một cách rõ ràng. Có lẽ, điều khiến người ta xúc động nhất không phải là việc anh rung động từ cái nhìn đầu tiên, mà là việc sau tất cả, anh vẫn còn nhớ, vẫn còn cảm nhận, và vẫn đủ dũng cảm để nói ra điều đó, bởi vì trong một thế giới nơi mọi thứ thay đổi rất nhanh, việc giữ lại một cảm xúc từ lần đầu tiên đến lần gặp lại đã là một điều rất hiếm. Và cuối cùng, câu nói ấy không chỉ là một lời chia sẻ cá nhân, mà còn là một lời nhắc nhở nhẹ nhàng rằng đôi khi những điều quan trọng nhất trong cuộc sống lại bắt đầu từ những khoảnh khắc rất nhỏ, một ánh nhìn, một nụ cười, một rung động thoáng qua, nhưng nếu đủ chân thành, chúng có thể trở thành điều khiến người ta nhớ mãi, và khi gặp lại, không thể không xúc động. Và rồi, sau khi câu nói ấy được thốt ra, dư âm của nó không hề tan biến, mà ngược lại dường như còn lan rộng hơn, chạm đến không chỉ cảm xúc của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận mà còn len lỏi vào trái tim của những người đã lắng nghe, bởi vì có những lời nói, một khi đã đủ chân thành, sẽ không chỉ dừng lại ở khoảnh khắc được nói ra, mà sẽ tiếp tục sống trong cách người khác cảm nhận về nó. Sau lần gặp lại ấy, mọi thứ giữa họ dường như không thay đổi quá rõ ràng, nhưng nếu nhìn kỹ, có thể nhận ra một sự khác biệt rất tinh tế, không còn là sự dè dặt của hai người từng chỉ biết đến nhau qua những ấn tượng ban đầu, mà là một sự quen thuộc mới, một cảm giác như thể họ đã bước qua một ranh giới vô hình, nơi cảm xúc không còn là điều cần phải giấu kín. Ánh mắt của Hứa Khải khi nhìn Đàm Tùng Vận không còn chỉ là sự chú ý đơn thuần, mà mang theo một chiều sâu khác, như thể trong đó có cả ký ức của lần đầu gặp gỡ, có cả cảm xúc của hiện tại, và có cả một chút gì đó hướng về tương lai. Còn cô, dù vẫn giữ nụ cười nhẹ nhàng quen thuộc, nhưng trong ánh mắt cũng có thêm một sự thấu hiểu, một sự nhận ra rằng mình đang đứng ở một vị trí rất đặc biệt trong trái tim của người đối diện. Có những khoảnh khắc họ không nói gì, chỉ đơn giản đứng cạnh nhau, nhưng chính sự im lặng đó lại trở nên ý nghĩa hơn bao giờ hết, bởi vì khi hai người đã hiểu được cảm xúc của nhau,
Lời nói đôi khi không còn cần thiết nữa và chính sự không cần nói này lại khiến mối liên kết giữa họ trở nên rõ ràng hơn. Người ta thường nghĩ rằng rung động đầu tiên chỉ là điểm khởi đầu, nhưng trong trường hợp này nó dường như đã trở thành một sợi chỉ xuyên suốt, kết nối mọi khoảnh khắc lại với nhau từ lần đầu gặp gỡ đến lần gặp lại, và có thể là cả những lần sau này, như một điều gì đó không thể dễ dàng cắt đứt. Có lẽ điều khiến Hứa Khải xúc động không chỉ là việc gặp lại một người từng khiến mình rung động, mà là việc nhận ra rằng cảm xúc ấy vẫn còn nguyên vẹn, không bị thời gian làm phai nhạt, không bị khoảng cách làm thay đổi, và chính sự còn nguyên vẹn này mới là điều khiến con người thực sự chạm đến những tầng sâu nhất trong cảm xúc của mình. Còn với Đàm Tùng Vận, việc nghe được những lời như vậy không chỉ là một sự bất ngờ mà còn là một khoảnh khắc khiến cô phải dừng lại, phải suy nghĩ, bởi vì không phải lúc nào trong cuộc sống người ta cũng có cơ hội biết rằng mình đã từng là rung động đầu tiên của ai đó, và càng hiếm hơn khi biết rằng rung động ấy vẫn còn tồn tại đến tận bây giờ. Có thể họ không ngay lập tức thay đổi mọi thứ, không vội vàng gọi tên mối quan hệ, nhưng từ khoảnh khắc đó trở đi, cách họ nhìn nhau, cách họ ở cạnh nhau, chắc chắn đã khác, bởi vì một khi cảm xúc đã được nói ra, nó không thể quay trở lại trạng thái ban đầu, nó sẽ luôn ở đó, ảnh hưởng đến từng hành động, từng ánh mắt, từng khoảng cách giữa hai người. Những người xung quanh có thể nhận ra điều đó qua những chi tiết rất nhỏ, cách Hứa Khải vô thức đứng gần hơn một chút, cách Đàm Tùng Vận không còn né tránh ánh nhìn của anh, cách cả hai thỉnh thoảng mỉm cười khi bắt gặp ánh mắt của nhau, như thể đang chia sẻ một bí mật mà chỉ họ hiểu, và chính những chi tiết nhỏ này lại tạo nên một câu chuyện lớn hơn, một câu chuyện không cần lời kể nhưng vẫn rất rõ ràng. Có thể tương lai của họ sẽ ra sao, không ai có thể chắc chắn, nhưng có một điều không thể phủ nhận, đó là khoảnh khắc mà Hứa Khải nói ra rằng Đàm Tùng Vận là người khiến trái tim anh rung động ngay từ cái nhìn đầu tiên, và rằng anh không thể không xúc động khi gặp lại, đã trở thành một dấu mốc, một điểm mà dù thời gian có trôi qua thế nào, họ vẫn có thể nhìn lại và nhớ rằng mọi thứ đã bắt đầu từ một cảm xúc rất thật. Và có lẽ, điều đẹp nhất của câu chuyện này không nằm ở việc nó sẽ đi đến đâu, mà thầm ở chính cảm xúc đã được chia sẻ, một cảm xúc không hoàn hảo, không được lên kế hoạch nhưng lại rất chân thành, rất con người, và chính điều đó đã khiến nó trở nên đáng nhớ hơn bất kỳ điều gì khác. Và rồi, khi mọi thứ dường như đã lắng lại sau những lời nói chân thành ấy, có một sự thay đổi rất nhẹ nhưng lại vô cùng sâu sắc bắt đầu xuất hiện, không phải trong những khoảnh khắc ồn ào, mà trong chính những khoảng lặng giữa hai người, nơi mà cảm xúc không cần phải được thể hiện quá rõ ràng, nhưng vẫn hiện diện một cách rất rõ rệt. Hứa Khải dường như không còn cố gắng kiểm soát ánh mắt của mình nữa, anh không còn né tránh hay giữ khoảng cách như trước, mà để cho ánh nhìn của mình tự nhiên dừng lại nơi Đàm Tùng Vận lâu hơn một chút, như thể anh đang dần chấp nhận rằng cảm xúc của mình không phải là điều cần phải che giấu. Còn cô, dù vẫn giữ vẻ nhẹ nhàng quen thuộc, nhưng trong cách cô đáp lại ánh mắt ấy đã có thêm một chút gì đó rất khác, một sự dịu dàng pha lẫn với sự thấu hiểu. Có những lúc họ không nói chuyện nhiều, chỉ đơn giản là cùng ở trong một không gian, nhưng chính sự cùng tồn tại đó lại mang một ý nghĩa rất riêng, bởi vì khi hai người đã biết được cảm xúc của nhau, thì việc ở cạnh nhau dù không làm gì đặc biệt, cũng đã đủ để tạo nên một sự kết nối rất rõ ràng. Một khoảnh khắc rất nhỏ nhưng lại khiến nhiều người chú ý là khi Hứa Khải vô thức đưa tay chỉnh lại một chi tiết rất nhỏ trên trang phục của Đàm Tùng Vận. Hành động diễn ra rất nhanh, gần như không ai kịp để ý, nhưng chính sự tự nhiên đó lại nói lên rất nhiều điều. Đó không còn là sự quan tâm của một đồng nghiệp, mà là một phản xạ đến từ sự chú ý sâu sắc hơn. Còn cô, thay vì ngại ngùng như trước, lại chỉ khẽ mỉm cười, một nụ cười rất nhẹ nhưng đủ để đáp lại, như thể cô không còn bất ngờ với những hành động như vậy nữa, mà đã bắt đầu quen với sự hiện diện của anh trong một vai trò đặc biệt hơn. Thời gian trôi qua, không quá nhanh nhưng cũng không quá chậm, đủ để những cảm xúc ban đầu không còn là những rung động nhất thời, mà dần trở thành một phần quen thuộc trong cuộc sống của họ, và chính sự quen